The people in VMC may not tell you very harshly about this. Các bạn VMC có thể đã là rất là không nghiêm khắc, không nghiêm ngặt với các bạn về lĩnh vực này. Because they fear you stop coming to VMC. Vì các bạn ấy sợ là sẽ không còn ai đến cùng với VMC nữa. But it is a very, very, very important basic lesson. Nhưng đây là bài học rất là quan trọng, bài học cơ bản hết sức quan trọng. Each and every egg you are breaking, it is nothing but you are breaking your own zygote formed in your mother womb. Zygote means the initial, what do you call, ovum. Initially after the fertilization, the embryo. So each and every egg you are breaking of the chicken is nothing but you are breaking your own embryo of your wife or your mother, whomsoever may be. Câu này em cũng không hiểu rõ lắm, nhưng mà có vẻ như thầy nói là mỗi cái quả trứng mà con gà nó đập vỏ để nó chui ra được, để ra đời như thế nào cũng giống như là mình thoát khỏi cái cuộc thống trong bào thai của mẹ để mình đi ra đời. We never like abortion of a newly forming embryo, right? Chúng ta không ai thích xóa bỏ cuộc đời của những cái bào thai mới hình thành. We are against killing our own child. Chúng ta bảo vệ cái đứa trẻ của chính mình. In the same way, we don't have the right to kill another embryo which is forming in the form of an egg. Cho nên là chúng ta cũng không được quyền phá hủy những cái bào thai đang trong hình dạng của quả trứng. I will tell you with a classical example for you how important this lesson was. Tôi sẽ trình bày với các bạn để các bạn hiểu rõ tầm quan trọng của bài học này. Imagine that the whole spirituality is a pot, good pot. Pot means a round one in which we pour water. Yeah, pot. Chúng ta sẽ hình dung là cuộc sống tâm linh nó giống như một cái bình ấy. So the main purpose of this pot is to hold some water or oil, whatever you pour within it. Mục tiêu chính của cái bình này sẽ là để giữ nước hoặc bất cứ thứ gì mà các bạn đổ vào trong đó. Whatever the subject you are learning here in the name of spiritual science, bất kỳ kiến thức gì mà các bạn đã học được trong thời gian ở đây dưới hình thức là những bài học khoa học tâm thức, that may be spiritual tablets, dù là những viên thuốc tâm linh, or you read some spiritual books, hoặc là các bạn đọc những cuốn sách tâm linh nào đó, or you may hear to a great spiritual master, hay là các bạn sẽ cầu xin những cái vị thầy tâm linh của mình. you will learn lot more things. Các bạn sẽ học được nhiều điều hơn thế. So all these things are nothing but it is the decoration of the pot. Nhưng tất cả những thứ mình học được chỉ là những thứ để trang trí vòng quanh và xung quanh bên ngoài của cái You can paint the top of the pot with beautiful paintings. Chúng ta có thể vẽ sơn đẹp lên nắp của cái bình đấy. You may keep a lot of flowers around it. Có thể vẽ lên nhiều bông hoa ở trên đấy. Or you may keep some gold ornaments to the pot. Thậm chí là có thể mạ vàng lên trên cái bình này. But if the base is not there, there is a big hole, there is no point in keeping that pot. Nhưng nếu cái đế của bình mà không có cái bình, cái phần trống rỗng ở phần dưới thì sẽ không thu được cái gì hết. So if you are not compassionate towards an animal or any other creature, the base of the pot is missing. Vì vậy nếu chúng ta không thương xót tất những cái loại động vật khác thì cũng giống như cái bình của chúng ta đã không có đáy. So every instrument has its own purpose. Cho nên mỗi cái thiết bị thì đều có một mục tiêu riêng, có mục đích riêng của nó. Like that, this mic is for amplification. Cũng giống như là một cái tác dụng của cái micro này. And this projector is to give us a big picture. Còn máy phóng thì sẽ làm cho các bức tranh nó to lên. Like the pot is to hold some water in it. Cái bình thì là để chứa nước ở trong đó. Like the spirituality, it starts with compassion. Như vậy là về vấn đề tâm linh chúng ta cần bắt đầu từ lòng từ bi. So if you are killing animals and breaking the eggs, constantly we take bad karma. Như vậy nếu chúng ta sát sinh động vật hoặc là làm ăn trứng ấy, thì là chúng ta sẽ mang tới cái nghiệp xấu cho mình. So whatever the meditation you are doing and whatever the subject you are learning, all those things will go away from that hole. Thì tất cả những gì chúng ta thu được từ thiền định hoặc là từ những bài học tâm linh thì nó sẽ qua cái lỗ này, nó sẽ trôi tuột đi hết. So that's why my beloved Guruji Brahmarshi Patriji always says, since last 25 years I met him.
Vì vậy mà vị thầy Patrici của tôi suốt 25 năm thì thường xuyên dạy tôi một điều. Whether you meditate or not, or you come to the center or not, whether you do meditation spreading or not, I want you to become vegetarian first. Thầy dặn là dù anh có thiền hay không, có đến trung tâm hay không, có thiền ở nhà hay không, nhưng thầy muốn anh điều trước tiên là phải trở thành người ăn thực vật. In India, he took 3 very major missions in the beginning. Ở Ấn Độ thì thầy đưa ra 3 cái nhiệm vụ đầu tiên. One should become vegetarian. Cái đầu tiên là mọi người sẽ phải ăn thực vật. The second thing is no need of prayers and no need of worship. Cái thứ hai là không đi đến các cái trung tâm để mà cầu xin ấy. And the third one is no need to use any medicines for the disease in the body. Và cái thứ ba là không cần phải dùng thuốc cho cái cơ thể vật lý của mình, cho bệnh tật của cơ thể vật lý. For us in India, rather than this non-vegetarian problem, the worship and the prayer is a big problem. Trong Ấn Độ của chúng tôi thì ngoài cái vấn đề là ăn thực vật thì cái vấn đề mà đi đến các đền để mà cầu xin là một vấn đề rất là lớn. In India, you find every street minimum 2 temples. Ở Ấn Độ thì ngay trên mỗi phố phường thì chúng ta có thể tìm thấy 1 hoặc là 2 cái đền. We have more than 100 gods. Chúng tôi có tới hơn 100 vị thần. If we are in trouble, we don't know to which god to pray. Và khi gặp rắc rối thì chúng tôi không biết là phải cầu xin vị thần nào. So many gods and gods. Có quá nhiều vị thần. So that's why there, if we want to establish, no need to worship and no need to prayer, and you yourself is God, is very, very difficult. Cho nên việc đưa vào cho công chúng cái quan niệm rằng là chúng ta không cần phải cầu xin vị thượng đế hoặc là thần linh nào mà chúng ta chính là thượng đế là vấn đề hết sức khó khăn. 25 years ago, when Patrici started teaching this, in corner villages, people are stuck with belief systems. Sometimes they are very angry and they are ready to beat him. 25 năm trước khi thầy Patrici bắt đầu đưa vấn đề này ra để giảng dạy thì đã gặp rất nhiều khó khăn, rất nhiều người đã rất là cáu giận chống lại thầy. In the beginning, he is alone and he fight against all these 3 major things. Khi ban đầu thầy rất là cô độc, chỉ có một mình và một mình chiến đấu với tất cả những cái cản trở này. So today there are 2 million people behind him telling the same truth. Ngày nay thì đã có 2 triệu người đứng sau thầy để cùng nói lên tiếng nói của thầy. Let us give big claps to Patrici. And in India, we conduct the meditation class quite exactly in the temples, right in the temples right now, in so many areas. Và ở Ấn Độ bây giờ tại rất nhiều nơi thì chúng tôi tổ chức các lớp thiền ngay tại các cái khu đền đấy ở rất nhiều vị trí trên Ấn Độ. Now everyone is accepting we are gods, and the temples are slowly turning out to be a culture monuments. Và mọi người thì đã quen với cái khái niệm của chúng ta chính là thượng đế. Các khu đền bây giờ chỉ còn là những biểu tượng văn hóa. Like we see so many forts, the kings which they used to live, the fort. Kings live, no? It's called fort. Fort means the kings live in a big fort. Yeah, earlier they used to be. Now they become a national monuments. We just go to see, oh, kings are like this, kings are used to stay here. So it turns out to be a history. All the temples in the future, they turns out to be just a history. Cũng giống như ở các nước thì chúng ta thấy là những cái lâu đài của vua chúa, cung điện của vua chúa thì nó chỉ còn là dấu tích của lịch sử. Thì tương tự như vậy các đền đài ở Ấn Độ cũng sẽ chỉ trở thành là lịch sử thôi. So in India, for us fighting against this God concept is very, very difficult, but we won the show, and now we are successful in it. Như vậy là ở Ấn Độ cuộc chiến để giành lấy cái niềm tin rằng chúng ta chính là thượng đế thì rất khó khăn, nhưng chúng tôi đã chiến thắng rồi. But for you, to my knowledge, in Vietnam, it is working against non-vegetarian is very, very important. Còn với các bạn ở Việt Nam thì tôi cho rằng cái cuộc chiến để yêu cầu mọi người ăn thực vật là cũng rất khó khăn. To establish that, first you should become vegetarians and non-egg breakers. Và để thực hiện điều này thì trước hết tất cả các bạn ở đây cần phải là những người ăn thực vật và không ăn trứng. And believe that it is not at all a big problem.
definitely you can establish and you will become the founders for this great concept. Và các bạn hãy tin đi, tôi tin rằng các bạn sẽ trở thành những người sáng lập đầu tiên của cái khái niệm là ăn thực vật và không ăn trứng. So you are telling about stress, kidney problems, autism, and so many problems, whatever you name it, it starts with the non-vegetarian diet. Các bạn đã liệt kê ra là những ngày này đã rất là nhiều bệnh, chẳng hạn như là bệnh đường tiết niệu, rồi bệnh tự kỷ, rồi rất nhiều bệnh khác thì cứ hay bắt đầu bằng cái chế độ ăn thực vật. You have the responsibility on your shoulders to raise a healthy and spiritual kids. Các bạn còn mang trên vai mình trách nhiệm là phải nuôi dạy những đứa trẻ vừa khỏe mạnh và vừa về thể chất và tinh thần, về tâm linh. Further, the basic need is to establish vegetarian diet. Và với các trẻ đó thì cái yếu tố cơ bản nhất vẫn là ăn chế độ thức ăn thực vật. Truth always starts with only one person. Truth starts only with one person. Chân lý thì nó chỉ có thể đến ở một người, bắt đầu từ một người. But it will multiply like a nuclear reaction sooner or later. Nhưng mà nó sẽ như phản ứng nguyên tử, nó sẽ lan tỏa rất là nhiều, rất nhanh. So don't fear about your husband or wife or children or your surrounding people that if you turn to a vegetarian, they will laugh or they will, they will put you in court. Nothing. You have right to eat whatever you want. Nên là chúng ta không nên sợ hãi là vợ chồng, con cái hoặc những người xung quanh sẽ cười nhạo khi chúng ta ăn chay. Chúng ta có quyền ăn những thứ gì mình chọn. Last few days, I ate really very great food, except that eggs and non-veg. The rest of all the food you are eating is really marvelous. Những ngày vừa rồi thì tôi đã được ăn những món ăn rất là ngon, nhưng chỉ có một món duy nhất, đấy là món trứng. Còn lại tất cả thì đều rất là tuyệt vời. It is something like you are preparing a nectar in a pot and simply you are putting 2 or 3 drops of poison in it. Nó giống như các bạn đã chuẩn bị một cái bình nước rất là đẹp ngon nhưng mà lại cho một vài giọt thuốc độc vào trong đó. Keep the nectar like a nectar. Don't put the poison of non-veg and eggs in that. Hãy giữ cho cái nước hoa quả nó thật là ngon, đừng cho thêm thuốc độc vào đó. So this is what my today very bold and very frank request and order message. Đây là thông điệp, nó cũng như là yêu cầu và đòi hỏi của tôi, nó rất là mạnh mẽ và rất là thẳng thắn để truyền đến các bạn trong hôm nay. So by the evening, being a master, if you like my speech and my tablets, I need one gift from you. Như là một người thầy giáo để dạy các bạn những bài thuốc tâm linh thì tôi cũng muốn nhận được một món quà từ các bạn. So I request all of you, whomsoever are still non-vegetarians, come onto the dais and give me a promise in my hand. From today, you are going to become vegetarians for the life ever. Tức là ngay trong buổi tối nay thì các bạn sẽ lên đây và chia tay ra hứa với tôi là kể từ hôm nay cho đến suốt đời tôi sẽ là người ăn thực vật. So that is the only the real gift you are going to give for me. I don't want any of your donations or money or time or service. I want your promise to become vegetarians. Đây là món quà quý nhất mà tôi mong muốn nhận được từ các bạn, chứ còn tôi cũng không mong cầu gì về thời gian, tiền bạc hay là sự phụng sự gì từ các bạn. If I am successful in making at least 5 of you become vegetarians from this trip, my trip is grand success. Nếu như trong cái chuyến đi hôm nay mà tôi có thể thuyết phục được 5 người hứa chắc chắn từ hôm nay sẽ ăn chay thì chuyến đi của tôi đã thành công. I can come immediately. Come immediately. Yeah, come here. Listen, come here. Yeah, you're also wonderful, beautiful. Thank you very much. Yeah, from today I'm going to become vegetarian purely. Từ ngày hôm nay trở đi thì con sẽ là người ăn chay ạ. Come, be here. Before the lecture. You please come. From today I'm going to become vegetarian. Từ ngày hôm nay tôi sẽ là người ăn chay suốt đời. Tôi sẽ không ăn trứng, tôi không đập trứng nữa. Yeah.